Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tại sao trong trường học hiếm khi xảy ra ngộ độc thực phẩm ở căng tin? Đó là vì hầu hết các trường học đều có một quy trình, được gọi là thử món ăn. Là khi một giáo viên ăn trước học sinh nửa tiếng. Giáo viên sẽ đến căng tin và ăn cùng thức ăn của học sinh. Nếu sau khi ăn xong 30 phút, giáo viên thử món không có triệu chứng thức ăn ngày hôm đó mới được phép đưa lên bàn học sinh. Nhưng hôm nay, tại một trường học, giáo viên thử món đã tử vong. Thầy giáo thử món ngày hôm nay là Trương Tam. Người tử vong là thầy giáo Trương Tam, giáo viên thử món hôm nay. Tôi nhìn vào bảng phân công giáo viên thử món treo trên tường. Ngày 18 thứ 2, giáo viên thử món, Trương Tam. Thầy giáo đã đến căng tin trước 30 phút để thử món. Ăn một chiếc bánh bao, một phần rau xào và một bát canh trứng. 15 phút sau, xuất hiện triệu chứng nôn mửa. Khoảng 20 phút sau, bắt đầu co giật và chảy máu. Căng tin phát hiện và ngay lập tức gọi phòng y tế của trường. Đồng thời gọi 120 cấp cứu. Dù đội ngũ y tế đã đến và cố gắng cứu chữa, nhưng thầy đã rơi vào trạng thái hôn mê sâu. Khi xe cấp cứu đến, thầy Trương Tam đã tử vong. Nhân viên y tế chẩn đoán nguyên nhân là ngộ độc và ngay lập tức gọi 110 báo cáo. Hầu hết các trường học trong khu vực này đều là nội trú. Sáng sớm, học sinh thường chạy bộ trước khi ăn sáng. Những học sinh trực nhật trong ký túc xá sẽ không tham gia chạy bộ. Vì vậy, toàn bộ quá trình từ lúc thầy Trương Tam thử món đến khi trúng độc đều được hơn 20 học sinh trực nhật chứng kiến tận mắt. Sau khi chụp ảnh hiện trường, pháp y đã tiến hành kiểm tra sơ bộ thi thể. Ban đầu nghi ngờ nguyên nhân là trúng độc thần kinh, nhưng có thể cần thêm xét nghiệm để xác nhận. Vụ việc nghiêm trọng, chúng tôi đã lập tức thành lập đội điều tra hiện trường và tôi là đội trưởng. Hiệu trưởng Lâm quá bận rộn nên cử một cô bé tên Phán Nhi dẫn tôi đi tham quan trường. Hiệu trưởng Lâm nói rằng cô bé này đã sống ở trường từ nhỏ, coi nơi này như nhà mình. Trên đường đi, Phán Nhi có vẻ rất căng thẳng. Tôi bắt đầu bắt chuyện với cô bé. Các học sinh khác đều về nhà rồi. Phán Nhi, bố mẹ em không đến đón em sao? Mẹ em mất khi em còn rất nhỏ. Bố em rất bận, em thường ở nội trú. Thậm chí kỳ nghỉ cũng ít khi về nhà. Nhìn qua tôi có thể thấy cô bé thực sự coi trường là nhà của mình. Rõ ràng là vậy. Hệ thống camera giám sát được đặt trong phòng bảo vệ ở cổng trường. Bảo vệ đang nói chuyện hăng say với một thầy giáo đi ngang qua. Tôi thấy khả năng cao là thằng nhóc Lý Kiệt. Nó từng rất tức giận với thầy Trương. Đầu tiên là phá xe của thầy, sau đó lại đầu độc. Nhưng mà nó đã rời trường lâu rồi, sao có thể là nó được? Tôi dám chắc là nó. Nói cho mấy người biết, chính nó phá xe của thầy Trương. Chiều ngày 13, chưa tan học, tôi đi tuần tra trước cửa căng tin thì thấy thằng nhóc đó. Thấy chúng tôi đến, người bảo vệ lập tức im lặng. Phiên Anh lấy cho tôi đoạn camera giám sát, ghi lại hình ảnh trước cửa căng tin. Cứ tải xuống đoạn này trước đi. Được rồi, đội trưởng. Muốn tải từ ngày nào bắt đầu? Theo thường lệ, thực ra chỉ cần tải 3 ngày gần nhất là được. Nghĩ đến lời bảo vệ vừa nói. Tải từ ngày 13 thì sao? Không, tải từ ngày 12 luôn đi. Camera bếp là loại chất lượng cao, nhưng máy tính ở phòng bảo vệ lại không có loa, không thể nghe thấy âm thanh trong video. Trong đoạn video, đầu bếp sơ chế làm bánh và đầu bếp chính đều đang làm việc của mình từ 3 giờ sáng cho đến 5 giờ rưỡi sáng. Sau đó, thấy đầu bếp chính vừa ngậm điếu thuốc, vừa nheo mắt nấu ăn, cho thuốc rơi vào bếp khi ông ấy di chuyển. Bảo vệ vội vàng giải thích. Anh Vương nhà hoàn cảnh khó khăn, ban đêm lái taxi suốt cả đêm, xong lại để nấu ăn luôn. Lúc mệt quá đôi khi phải hút một điếu thuốc. Chúng tôi đã nhắc anh ấy chú ý hơn lần sau rồi. Trong video giám sát, có thể thấy Phán Nhi bước vào bếp. Cô ấy chú ý đến tro tàn trên bếp, chỉ tay vào tro tàn, nhíu mày và nói vài câu với chú Vương. Sau đó, cô nhanh chóng lấy một chiếc khăn lau từ bồn rửa, lau sạch bếp. Khi đặt khăn trở lại, cô còn sắn tay áo lên, giặt sạch chiếc khăn vừa dùng để lau tro tàn. Có vẻ như cô vẫn cảm thấy chưa yên tâm, nên bước vài bước đến chỗ bảng cấm hút thuốc trên tường, chỉ vào bảng và nói thêm vài câu với chú Vương. Chú Vương ngượng ngùng gãi đầu và cười trừ. Trong video, Phán Nhi trông rất nghiêm túc. Khi cô quay người, vô tình chạm vào tháp trứng được xếp chồng lên nhau. Nhìn thấy tháp trứng hơi nghiêng, Phán Nhi không yên tâm, lấy 4 quả trứng ở trên cùng xuống. Sau đó, cô lấy thêm một lớp trứng ở dưới cùng và đặt vào cô điều chỉnh cẩn thận phần tháp trứng bị nghiêng. Rồi từ từ đặt lại 5 quả trứng đã lấy xuống. Cẩn thận từng quả một, cô xếp lại thành một tháp trứng ngay ngắn. Nhìn tháp trứng đứng thẳng tắp, chú Vương dường như nói vài câu trêu chọc cô. Phán Nhi ngượng ngùng cúi đầu rồi nhanh chóng rời đi. Sau đó, ba đầu bếp tiếp tục công việc của mình. Họ nấu canh trứng, hấp bánh bao và chuẩn bị bát đĩa cho học sinh. Cho đến khi thầy Trương bước vào với khuôn mặt lạnh lùng, một trong các đầu bếp nhanh chóng chuẩn bị bữa sáng cho thầy. Họ lấy nửa bát thịt từ món rau xào, múc đầy một bát canh trứng và đưa cho thầy một chiếc bánh bao. Khi đặt bát canh, đầu bếp còn cố gắng múc thật đầy. Rồi họ đặt mọi thứ trước mặt thầy Trương với thái độ trịnh trọng. Nhưng thầy Trương dù nhận được sự ưu ái như vậy,
khuôn mặt vẫn không chút biểu cảm. Thầy cúi đầu ăn trong im lặng, không nói một lời nào. Sau đó, thầy nói vài câu ngắn gọn với ba người này. Nghe xong thì tiếp tục công việc của mình. Thầy Trương ăn xong, ngồi ở bàn ăn và xem video trên điện thoại. Thầy còn phóng to một vài đoạn để xem rõ hơn. 15 phút sau, thầy Trương bắt đầu có triệu chứng nôn mửa. Thầy cố gắng kìm nén nhưng không thành và nôn ra sàn nhà. Người phụ trách rửa rau nghe thấy âm thanh, vội vàng tiến lại vỗ lưng giúp thầy. Nhưng thầy Trương, với khuôn mặt đầy vẻ khó chịu, đẩy tay người đó ra. Thầy Trương nghiêng đầu, nói vài câu với chú rửa rau. Chú ấy ngẩn người nhìn bàn tay mình, rồi vội vàng giấu tay ra sau và lau qua vài lần. Sau đó, chú lẳng lặng rời đi. Vài phút sau, thầy Trương bắt đầu có biểu hiện mơ màng, gục xuống bàn. Chú rửa rau cầm cây lau nhà đến lau sạch sàn, rồi ngập ngừng nhìn thầy Trương nằm trên bàn. Cuối cùng, chú gõ nhẹ lên bàn vài lần. Thầy Trương không có phản ứng gì. Chú rửa rau hoảng sợ, vội gọi hai người khác đến. Lúc này, thầy Trương đã bắt đầu co giật mạnh. Chú Vương nhanh chóng lấy điện thoại gọi đi. Chú nói vài câu với chú rửa rau. Chú ấy vội vàng chạy ra khỏi bếp. 2 phút sau, chú quay lại cùng với bác sĩ trong tình trạng chưa kịp thay đồ. Bác sĩ nhanh chóng lấy chất nôn từ miệng thầy Trương ra, dùng một chiếc đũa đặt giữa hai hàm răng của thầy, rồi bắt đầu thực hiện hô hấp nhân tạo ngay tại chỗ. Chú Vương tiếp tục gọi thêm vài cuộc điện thoại, hiệu trưởng và một số giáo viên khác lần lượt đến. Cho đến khi đội cấp cứu 120 tới, họ thông báo rằng thầy Trương đã qua đời. Có thể thấy rằng, trong chưa đầy 45 phút phát độc, thầy Trương đã chịu đựng nỗi đau khủng khiếp. Tôi tiếp tục tua video lên phía trước. Từ chiều hôm trước, một nhóm nhân viên chuyển hàng đã giao rau xanh và trứng gà cho đến 3 giờ sáng khi các đầu bếp vào làm việc. Từ đó trở đi, không có ai vào bếp nữa. Đến đây, tôi hỏi, các bạn có nhận ra điểm bất thường nào trong đoạn giám sát này không? Nếu có, thì điều đó chứng tỏ x của bạn phải trên 200. Bởi vì bạn đã đến rất gần với sự thật. Xem xong đoạn giám sát, tôi đưa chú bảo vệ một điếu thuốc. Chú à, thầy Trương là người như thế nào vậy? Thầy Trương không phải người xấu, chỉ là tính cách không tốt lắm. Đội trưởng Lâm này, tôi nghĩ các anh nên điều tra thằng Lý Kiệt. Thằng đó với thầy Trương có mối thù. Lý Kiệt là học sinh cá biệt của trường mình. Cả cậu ta và chị gái đều ăn uống không trả tiền nhiều năm nay. Nó chẳng có chút lòng biết ơn nào. Nửa năm trước, chị nó qua đời. Cả trường đều biết đó là tai nạn. Nhưng nó khăng khăng nói rằng chị nó bị hại. Nó còn nói về chuyện pháo hoa này nọ. Vì lúc đó trong trường chỉ có thầy Trương hút thuốc, nên nó nhằm vào thầy Trương. Lúc chúng tôi đến, nghe nói về chuyện làm xước xe. Thầy Trương mới mua xe để ở sân bên cạnh nhà ăn, bị làm xước bên hông. Ngày 12 và 13 liên tiếp bị xước 2 lần. Lần sau tệ hơn lần trước. Nghe nói phải sửa toàn bộ xe, sơn lại toàn bộ. Chỗ đó không có camera, nhưng tôi dám chắc rằng chắc chắn là thằng Lý Kiệt làm. Trường học vẫn còn những góc khuất camera phía hông nhà ăn đối diện với khu ký túc giáo viên, nơi mà giáo viên ở. Ban đầu có camera, nhưng mọi việc trong ký túc giáo viên đều bị nhìn thấy rõ ràng. Vì vậy, sau khi camera hỏng, chẳng ai lắp lại nữa. Hiệu trưởng cũng đồng ý bỏ qua. Chú bảo vệ vừa nói, vừa mở đoạn video ngày 13. Đó là khu vực góc khuất của camera. Nhưng chỉ 30 giây sau, trong đoạn video từ góc tường gần đó, rõ ràng thấy một bóng người đang trèo tường. Người không cao lắm, mặc áo hoodie đỏ sẫm, nhìn khá gầy yếu. Xem video vị trí này sáng nay xem sao. Chú bảo vệ nhanh chóng mở video. Vẫn vị trí đó, vẫn là chiếc áo hoodie đỏ sẫm, vẫn con đường đó. Chú bảo vệ phấn khích kêu lớn, nhìn xem, chính là nó, chắc chắn là nó. Bên cạnh đó có một cửa sổ nhỏ, chắc chắn nó đã bỏ thuốc độc qua đó. Trước đây, chị nó từng giúp việc trong bếp. Nó rất quen thuộc nơi này. Nó chắc chắn đã tính toán kỹ. Thực ra, khi xem video đến đây, trong đầu tôi đã nắm được vài manh mối. Nhưng để xác nhận phán đoán của mình, tôi quyết định quay lại hiện trường kiểm tra một lần nữa. Không ngờ chính lần này đã khiến tôi nhận ra sự việc phức tạp hơn nhiều so với tưởng tượng. Câu chuyện không hề đơn giản. Cửa sổ bên cạnh nhà ăn có lắp khung sắt, nhưng khoảng cách giữa các thanh thép khá lớn, đủ rộng để một cánh tay người lớn có thể điều này hoàn toàn khả thi. Hơn nữa, cửa sổ lại nằm ở phía tôi nhớ lại trong đoạn video giám sát, vài lần thấy thầy Vương đặt thịt đã cắt, rau đã nhặt, trứng đã đánh tan lên bề mặt khu vực tối này. Nếu từ bên ngoài cửa sổ bỏ độc thì quả thật rất dễ thực hiện. Đồng nghiệp kỹ thuật đã tiến hành thu thập chứng cứ, không bỏ sót bất kỳ chi tiết nào. Cuối cùng, kết quả không thể nghi ngờ. Chúng tôi phát hiện dấu vân tay của Lý Kiệt trên khung cửa sổ. Vì thế, tôi lập tức cùng đồng nghiệp lao đến xưởng sửa xe nơi Lý Kiệt đang làm việc. Lý Kiệt bước ra, vẫn mặc chiếc áo hoodie màu đỏ sẫm.
Nhìn thấy chúng tôi, Lý Kiệt không nói gì, chủ động đi cùng chúng tôi về đồn cảnh sát. Nhưng trước các câu hỏi, Lý Kiệt vẫn giữ im lặng hoàn toàn, chỉ buông một câu nhạt nhẽo. Chờ các anh mở được điện thoại của tên cặn bã đó, tôi sẽ nói ra toàn bộ sự thật. Vì Lý Kiệt mới 16 tuổi, vẫn là vị thành niên nên chúng tôi không thể can thiệp quá nhiều. Nhưng do điện thoại của Trương Tam cài mật khẩu, việc giải mã cần thêm thời gian. Trong khoảng thời gian này, báo cáo vụ án của Trương Tam đã có kết quả. Nguyên nhân tử vong là do uống phải liều lượng chết người của natrifurazole acetate, một thành phần chính của thuốc diệt chuột. Tuy nhiên, loại chất này đã bị nhà nước cấm sử dụng từ lâu. Trong quá trình lấy mẫu môi trường xung quanh nhà ăn, chúng tôi phát hiện thành phần natrifurazole acetate trên vỏ trứng và bề mặt gần cửa sổ. Kết quả này không chỉ khiến tôi lạnh sống lưng, mà còn làm vụ việc càng thêm phức tạp. Thật bất ngờ khi có đến 2 nguồn độc tố. Một ở khu vực cửa sổ, và điều này rất bình thường vì Lý Kiệt đã bỏ độc ở đó. Nhưng còn chất độc trên trứng thì sao? Phải biết rằng những quả trứng này được chuẩn bị để nấu ăn cho toàn trường. Nếu không phát hiện ra thì hậu quả, nếu không phát hiện ra, không chỉ một người sẽ bị đầu độc. Sự kiện nghiêm trọng này ngay lập tức thu hút sự chú ý của truyền thông xã hội. Sau khi nhận ra mức độ nghiêm trọng của vụ việc, tôi đã trực tiếp báo cáo với cục trưởng. Cục trưởng đích thân ra lệnh ngay lập tức truy xuất nguồn gốc số trứng độc hại. Chúng tôi lập tức tìm đến người phụ trách nhà ăn để hỏi về nguồn cung cấp trứng. Người này rõ ràng ngẩn người ra, sau đó trả lời rằng số trứng này được đặt mua theo chỉ định trực tiếp của hiệu trưởng Kỳ và phụ trách nhận hàng là Ngũ Chỉ. Khi chúng tôi đến văn phòng hiệu trưởng Kỳ, ông ta dường như đã biết trước chúng tôi sẽ đến. Những quả trứng này không phải tôi cố tình mua trái phép vì muốn kiếm tiền. Thực ra là tôi cũng có lý do bất đắc dĩ. Trường chúng ta toàn là những đứa trẻ, mỗi nhà đều có khó khăn riêng. Tôi chỉ nghĩ có thể giúp được gì thì giúp thôi. Đây là địa chỉ, các anh tự đi sẽ rõ. Lần theo địa chỉ, sau khi rẽ trái rẽ phải trong con hẻm, chúng tôi gõ cửa. Người ra mở cửa lại chính là Phán Nhi. Chẳng trách hiệu trưởng dám mạo hiểm mua trứng từ nhà cậu bé này. Nếu là Phán Nhi, điều này không có gì lạ. Phán Nhi không chỉ là một học sinh xuất sắc về học tập trong trường, mà còn giống như một người quản gia nhỏ. Dù là một đứa trẻ, cậu ấy còn đóng góp cho trường nhiều hơn cả một số giáo viên. Chúng tôi vừa định hỏi chuyện, thì từ trong nhà một bà lão điên loạn xông ra. Phán Nhi giới thiệu, đây là người ba mà cậu nương tựa vào để sống. Phán Nhi vội vàng ngăn cản bà lão. Nhưng bà ta vừa đánh vừa đá, miệng lẩm bẩm một câu. Chúng mày bắt nạt Phán Nhi đúng không? Để tao dùng một ít thuốc chuột đầu độc chết chúng mày. Tin tôi ngay lập tức trùng xuống. Bởi vì natrifurazole acetate từng là một thành phần trong thuốc chuột. Nhìn thấy bà lão gây náo loạn Phán Nhi vội vàng giải thích, bà cháu lại phát bệnh rồi. Không sao đâu, hai chú không phải người ngoài mà. Bà lão ngồi dưới đất, lăn lộn trong đống bùn lấy lẫn phân bùn bắn tung tóe lên người chúng tôi. Phán Nhi không hề thấy phiền, luồn tay vào nách bà lão, cố gắng đỡ bà đứng dậy. Chào bà, chúng cháu là cảnh sát. Cuối cùng tôi cũng có cơ hội lấy thẻ công tác ra. Nghe thấy hai từ cảnh sát, bà lão lập tức im bặt. Bà hoảng sợ bịt miệng lại, được người đỡ dậy. Không quậy phá, không vùng vẫy, ngoan ngoãn theo Phán Nhi vào nhà thay quần áo. Chúng tôi đơn giản hỏi vài câu, vì chưa có chứng cứ chứng minh trứng bị đầu độc từ nguồn gốc hay trong quá trình vận chuyển, nên chúng tôi không thể hành động quá nhiều. Nhưng trong đầu tôi vẫn lặp đi lặp lại câu nói của bà lão Phán Nhi. Đến giờ nhìn lại, người đầu độc rất có khả năng chính là bà của Phán Nhi. Nhưng bà lão điên loạn, tại sao lại nói có người bắt nạt Phán Nhi? Chẳng phải mọi người trong trường đều rất tốt với Phán Nhi sao? Chắc chắn có điều gì đó chúng tôi chưa biết. Ngay lúc đó, đồng nghiệp gọi đến, điện thoại của Trương Tam cuối cùng cũng được mở khóa. Nhưng khi chúng tôi thực sự xem nội dung trong điện thoại, một cơn thấu xương hoàn toàn bao trùm tất cả chúng tôi. Trong điện thoại có rất nhiều ảnh, đó là những bức ảnh chụp đến các nữ sinh từ nhiều góc độ khác nhau. Nữ sinh trong tư thế nằm ngửa, nữ sinh chạy bộ mặc váy, nữ sinh kiễng chân lao bảng. Xem một lúc lâu, bức ảnh đầu tiên chụp một cô bé đang cúi xuống hái rau, khiến tôi đặc biệt chú ý. Cô gái trong ảnh rõ ràng không phải học sinh cấp 2, nhìn lớn tuổi hơn, da rất trắng, rất xinh đẹp. Vì vậy mà cúi người xuống thoải mái, hoàn toàn không nhận ra phía trước đã bị lộ. Xem qua hàng trăm tấm ảnh, không một bức nào không phải chụp lén. Cuối cùng, tôi hiểu ra tại sao Lý Kiệt lại nói chúng tôi phải mở điện thoại ra mới biết được sự thật. Thế là chúng tôi nhanh chóng đến phòng thẩm vấn tìm Lý Kiệt. Nghe tin này, Lý Kiệt toàn thân run rẩy không ngừng. Tôi chưa từng thấy một đứa trẻ có thể bộc lộ hai trạng thái cảm xúc đối lập mãnh liệt đến thế. Cực kỳ phấn khích và cực kỳ tuyệt vọng. Những bức ảnh này, em có thể giữ lại không? Em không có bất kỳ tấm ảnh nào của chị mình. Đội trưởng Lâm, em cầu xin anh. Lúc đó, chúng tôi mới biết cô gái xinh đẹp bị chụp lén trong ảnh lại chính là chị gái của Lý Kiệt.
Ngay sau đó, cậu bé nhìn tôi với ánh mắt kiên định. Trương Tam, là em giết hắn. Sáng ngày 18, em đứng ở cửa sổ bên hông Bỏ nhà thuốc ăn, độc vào nồi canh trứng trong bếp. Thuốc độc là natri fluoroacetate. Lời khai này nằm trong dự đoán Bởi dấu của chúng vân tay tôi. trên song sắt nhà ăn đã xác nhận điều này. Nhưng khi chúng tôi hỏi tại sao em lại giết Trương Tam và thuốc độc trên trứng đã được bôi như thế nào, Lý Kiệt rõ ràng lúng túng một lúc. Sau đó, cậu thừa nhận rằng độc trên trứng cũng do cậu bỏ. Nhưng khi chúng tôi hỏi cậu đã làm cách nào để bỏ độc, Lý Kiệt lại giữ im lặng. Cậu chỉ luôn lặp lại rằng độc là do cậu bỏ. Vào lúc đó, chúng tôi lập tức nhận ra mọi chuyện chắc chắn không đơn giản như vậy. Cái chết của chị gái Lý Kiệt năm đó tuyệt đối không phải là tai nạn. Vì vậy, chúng tôi ngay lập tức điều tra hồ sơ vụ án. Hồ sơ vụ án nửa năm trước chỉ có vài trang ghi chép. Nạn nhân bị bỏng nặng trên diện rộng, máu thịt mơ hồ. Theo kiểm tra video, nạn nhân tử vong do vô tình rơi vào nồi. Còn có một đĩa CD ghi lại đoạn video giám sát được sao lưu lại. Trong video, chị gái Lý Kiệt, Lý Tú đang khuấy nồi canh trứng bên cạnh. Để vớt trứng, cô ấy cúi người ngồi lên bếp, múc canh vào một chiếc bát xanh nhạt. Bất ngờ bị trượt chân, đầu va vào mép nồi, cả người ngã úp mặt xuống nồi canh trứng nóng bỏng. Cô ấy vùng vẫy vài lần, đầu và lưng nhô lên, rồi không còn động tĩnh nữa. Hồ sơ còn có ghi chú bằng bút chì. Cái bát xanh nhạt đó là của em trai cô ấy. Nhìn từ mọi khía cạnh, vụ việc này hoàn toàn chỉ là một tai nạn. Chẳng lẽ Lý Kiệt chỉ vì hành động chụp lén mà ôm mối hận với Trương Tam và quyết tâm trừ khử hắn sao? Mọi chuyện dường như quá đơn giản. Tôi có cảm giác mình đã rơi vào một âm mưu lớn được thiết kế từ trước. Một vụ đầu độc nghiêm trọng như vậy, thêm vào đó là cái chết của nạn nhân liên quan đến chụp lén học sinh. Tin tức nóng hổi này nhanh chóng thu hút sự chú ý lớn của truyền thông. Áp lực đè nặng lên từng người tham gia phá án. Tuy nhiên, vụ án hiện đang rơi vào bế tắc. Một nghi phạm mắc bệnh tâm thần, còn nghi phạm kia thì vội vàng thừa nhận mọi tội danh. Mặc dù rất nhiều điều trong mắt chúng tôi không nhất thiết phải do chính hắn làm. Để tìm ra manh mối đột phá, chúng tôi nhanh chóng điều tra mối quan hệ của Trương Tam. Rất nhanh, chúng tôi phát hiện một sự thật khiến chúng tôi vô cùng sốc. Dù là đồng nghiệp hay hàng xóm, mọi người đều nói Trương Tam là một người thầy ôn hòa, lễ độ, dễ mến. Một người hoàn hảo như vậy thật sự có thể bí mật làm ra những hành động chụp lén đáng ghê tởm đó sao? Vì vậy, chúng tôi một lần nữa thẩm vấn Lý Kiệt. Lý Kiệt vẫn giữ thái độ im lặng, nhưng lần này có vẻ bất thường. Anh ta liên tục hỏi chúng tôi bây giờ là mấy giờ. Tình trạng này kéo dài cho đến 5 giờ chiều. Biểu cảm của Lý Kiệt dường như cuối cùng cũng dịu lại. Anh ta chậm rãi nói một câu. Thật ra, đúng là các người bị lừa rồi. Trương Tam không phải do tôi giết. Có một người đã gọi cho tôi, nói rằng chính Trương Tam hại chết chị tôi và cho tôi một cơ hội báo thù. Chỉ cần tôi đến phía cửa sổ bên hông của nhà ăn vào 4 giờ 30 sáng ngày 18, chặn tay vào khung chống trộm rồi rời đi. Sau khi nhìn thấy Vương sư phụ đánh trứng, thì tên xúc sinh Trương Tam chắc chắn sẽ chết. Chỉ cần trước 5 giờ chiều hôm nay, tôi thừa nhận là tôi đã giết người, thì mọi việc Trương Tam đã làm với chị tôi sẽ được công khai, để tôi có thể giải thích cho chị tôi. Nghe xong lời giải thích này, tôi cảm thấy như có một tiếng nổ lớn trong đầu mình. Ngay sau đó, chúng tôi nhận được cuộc gọi phát hiện mới trong camera giám sát. Máy ghi hình của Trương Tam. Máy ghi hình đã quay được cảnh vào lúc 18 giờ 13 phút. Đây là camera giám sát ở khu ký túc xá của giáo viên. Chúng tôi lập tức kiểm tra video. Một sự thật gây sốc xuất hiện. Vào lúc 11 giờ 40 tối ngày 13, một đôi chân thon dài đã trèo ra khỏi cửa sổ phòng hiệu trưởng. Người đó không ai khác, chính là bạn gái tôi. Sau đó, từ cửa chính của ký túc xá, rất nhiều người lần lượt đi ra. Giày da hiệu nổi tiếng và quần tây là một nhóm đàn ông giàu có hoặc có quyền lực. Sau đó, mỗi đêm vào thời gian này, những điều tương tự đang liên tục xảy ra. Điều khác biệt là, trong video, khuôn mặt của Phán Nhi càng ngày càng trắng xóa hơn. Sau khi nhìn thấy tất cả những điều này, nội tâm tôi như bị điều gì đó đánh trúng. Rõ ràng, một ý nghĩ kinh hoàng nảy sinh lên. Vào khoảnh khắc đó, tôi nhận ra rằng tất cả những việc làm đều được dàn dựng ra. Nhưng cái gọi là thủ phạm thì đều đang diễn, dường như chỉ nhằm mục đích đưa chúng ta vào một sự thật kinh hoàng. Tôi nhìn vào điện thoại của mình, giờ đây đúng là 11 giờ tối. Tất cả cảnh sát lập tức tập hợp lại. Với tốc độ nhanh nhất, họ đến nơi và phong tỏa ký túc xá của trường. Cùng chúng tôi đến đó, cũng có các nhà báo mang theo súng dài và ngắn. Vào khoảnh khắc chúng tôi đột nhập, các cảnh bên trong ngay lập tức được ghi lại. Những cảnh như vậy, tôi vẫn không muốn nhớ lại chúng một lần nữa. Chúng tôi ở trong ngôi nhà của cái gọi là hiệu trưởng đó đã tìm thấy nhiều video khiến người xem cảm thấy nghẹt thở. Trong đó có cả video của chị Lý Kiệt, cũng có rất nhiều video của các cô gái khác trong trường. Những học sinh này đều có một điểm chung,
Cha mẹ không ở nhà hoặc vắng mặt lâu dài, được các cụ già trong nhà nuôi dưỡng lớn lên. Nhưng những kẻ xấu xa này chính xác là đã nhắm vào những con mồi như vậy. Trong đám đông những người tham gia vào giao dịch đáng kinh tởm này, tôi đã nhận ra nhiều nhân vật quyền lực. Vào khoảnh khắc đó, tôi cuối cùng cũng hiểu được tại sao những người này lại sẵn sàng hy sinh sự nghiệp và tính mạng của chính mình để diễn một vở kịch như thế này. Bởi vì ngoài việc lộ tẩy như thế này, họ không còn lựa chọn nào khác. Các vụ việc như thế này thu hút sự chú ý của các diễn viên. Của truyền thông cũng chưa từng có. Vì vậy, không có khả năng nào có thao túng đen tối. Mọi người đều nhận được hình phạt xứng đáng. 1 tháng sau, tôi nhận được thư từ Phán Nhi. Tôi là một đứa trẻ xấu. Tôi đã giết người. Tôi đã giết thầy Sang San. Khi tôi đổ thuốc độc, bà ngoại đã nhìn thấy tôi. Ông ấy muốn giúp tôi nhận tội. Nhưng tôi không muốn. Dù thầy Sang San cũng tự nguyện, nhưng tôi cuối cùng vẫn đã giết người. Nhưng có những người trong trường đã phạm sai lầm. Nhưng việc giáo dục tôi nhận được và những giá trị sống mà tôi đã xây dựng trong 3 năm qua đã chỉ ra sai lầm này. Chỉ khi ai đó chỉ ra thì sẽ có cơ hội sửa chữa, để không có nhiều người khác bị hại hơn nữa. Chỉ khi ai đó chỉ ra thì sẽ có cơ hội sửa chữa. Nhưng tôi cũng nên chấp nhận sự trừng phạt của chính mình. Khi ông nhận được bức thư này, tôi có thể đã không còn ở thế giới này nữa. Vì vậy, chú cảnh sát, tôi đã kể tất cả những chuyện này cho ông. Ông có thể tha thứ cho tôi không? Nhìn thấy những nét chữ ngây thơ này, nước mắt tôi cuối cùng không kiểm soát được và chảy ra. Khoảnh khắc đó, tôi cũng lập tức cảm thấy sự trách nhiệm này trên vai tôi. Phán Nhi ở một thế giới khác. Chú cảnh sát, hy vọng ông có cuộc sống hạnh phúc. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Hàng xóm cố tình ho vào tay nắm cửa nhà tôi. Tôi gửi những gì cô ta làm lên nhóm cộng đồng. Đêm đó con trai họ chết. Hàng xóm muốn tôi chết theo. Trợ lý ảo Tiểu Lỗi nhắc nhở tôi có người ở cửa. Tôi nhấc điện thoại lên và xem camera giám sát ở cửa. Người phụ nữ nhà bên đứng trước cửa nhà tôi. Khi thấy không có ai xung quanh, cô ấy mở khẩu trang ra, ho khụ khụ vào tay nắm cửa nhà tôi. Sau đó hài lòng rời đi. Tôi dựng đứng cả tóc gáy lên, lập tức chuyển tiếp video này vào nhóm cộng đồng. Hộ gia đình 425, tôi nhớ là cô đã dương tính được 3 ngày rồi. Cô muốn gây sự à? Cô không biết cố ý lây lan bệnh truyền nhiễm là phạm pháp sao? WeChat có tên Lý Mai Hồng đã gửi một chuỗi dài tin nhắn thoại đầy ngôn từ thô tục. Sao cô lại chụp tôi? Cô đã xâm phạm quyền hình ảnh của tôi, cô biết không? Hàng xóm sống đối diện giúp tôi lên tiếng. Hộ gia đình 425, hành xóm này của bạn ảnh hưởng đến sức khỏe của cả tầng 4. Chồng của Lý Mai Hồng, Lưu Đào, nhảy ra đối chất. Các người có nhịn ho được không? Các người nghĩ mình là ai? Ngay cả người khác ho cũng quan tâm. Chỉ là cảm lạnh thôi. Mà nhìn xem các người sợ chết như thế nào. Thích thì chuyển ra ngoài mà sống. Ở khu phố cao cấp ấy. Anh ta còn cười tê tét nói, chào buổi sáng tốt lành. Chúng tôi đang giúp các bạn. Cả nhà này cũng không phải tốt đẹp gì. Họ có một đứa con. Ban ngày chơi bóng rổ trong nhà, đêm khuya luôn là hét. Còn dùng gậy tre, lấy nội y nhà hàng xóm treo trên ban công. Mỗi lần đến nhà nhắc nhở, Lý Mai Hồng và Lưu Đào đều tỏ vẻ mặt. Trẻ con năng động không phải rất bình thường sao? Quá ồn ào thì đến khu phố cao cấp đi. Ở đó cách âm tốt. Tôi quên là cô cậu không có tiền. Không có tiền, có thể bán đi. Chúng tôi cũng đã báo cảnh sát. Trước mặt cảnh sát, họ sẽ giả vờ thành thật. Nhưng khi cảnh sát đi, họ sẽ thể hiện bộ mặt thật của mình, không chỉ làm tiếng ồn. Lớn hơn, còn để con họ đi tiểu trước cửa nhà những người xung quanh. Ngày thường, hàng xóm xung quanh đều phải chịu đựng. Những việc này khiến họ rất tức giận. Người đàn ông trung niên ở phòng 414 nói, tôi nghĩ gia đình các anh nên chuyển ra ngoài. Hộ gia đình 325 nói, cả nhà đó đều ghê tởm đến cực điểm. Lưu Đào tức giận quát, ngày mai tôi sẽ đi từng nhà khạc nhổ. Nhà chúng tôi mà dương tính thì đừng nghĩ đến việc khỏi bệnh. Sau đó là tiếng kêu chói tai của đứa trẻ hàng xóm. Nó vừa hét vừa chụp bóng rổ. Như con nít quỷ, hai vợ chồng họ luôn không hòa thuận. Lưu Đào ở không, còn thích trêu hoa ghẹo nguyệt bên ngoài. Buổi tối bọn họ cãi nhau, đánh nhau là chuyện bình thường. Tiếng chửi bới của hai người trộn lẫn với nhau, rất ồn ào. Ước gì tôi có thể lấy dao giết cả nhà họ. Nốt tai của tôi chất lượng rất tốt, cũng không thể làm tôi buồn ngủ.
Sáng sớm ngày hôm sau, tôi bị đánh thức bởi tiếng động lớn ở cửa. Nhìn vào điện thoại 14 giờ sáng. Bên cạnh đang làm cái quái gì vậy? Tôi cáu kỉnh lật người lại tiếp tục ngủ. Khi tôi thức dậy, thấy gia đình Lý Mai Hồng đã gửi rất nhiều tin nhắn trong nhóm. 3 giờ sáng. Ai chặn cửa nhà tôi vậy? 424 có phải không? Nhanh chóng mở cửa ra. Con trai tôi bị co giật. Xe cứu thương bệnh viện không đến được. Chúng tôi phải đến bệnh viện. Phòng 424 nếu người không mở cửa, ta sẽ giết họ. Liên tục chửi bới tôi. Chút bỏ cục tức. Hoàn toàn không thể bình tĩnh. Nghĩ cách khác để mở cửa. Hình như mắng chết tôi. Thì cửa nhà anh ta có thể mở ra. 3:30 sáng, Lý Mai Hồng bắt đầu khóc cầu xin. Ai trong số các cô cậu có thể giúp chúng tôi? Con tôi sắp chết rồi. Có một người không ghi số phòng lạnh lùng nói. Có 6 rút trước cửa nhà các người. Chúng tôi không dám đến. Hộ gia đình 325 nói. Gọi 119 đi, hai đồ ngốc. 424, đừng giả vờ ngủ nữa. Mở cửa ra. 119 phải 15 phút nữa mới đến. Con trai tôi sắp chết rồi. Rồi đội cứu hỏa đến. Phá cửa thành công. Đưa đứa bé đến bệnh viện. Lưu Đào ở trong nhóm chửi mắng. Đồ khốn 424, nếu con trai tôi có chuyện gì xảy ra, tôi nhất định sẽ không để ngươi sống lâu. Bây giờ là 7:45. Rồi đang rất bối rối. Có liên quan gì đến tôi? Tôi trả lời, tôi không khóa cửa nhà bạn. Tôi đã ngủ suốt đêm qua, chưa từng ra khỏi cửa. Bên ngoài không có động tĩnh, nhưng tôi không dám mở cửa. Một là sợ 6 rút, hai là không biết bên cạnh có về chưa. Sợ hai vợ chồng họ phát điên làm tôi bị thương. Tôi mở camera ra xem xét. Nhìn camera không biết sao. Không thấy gì cả. Tôi nhìn qua mắt mèo. Lưu Đào đột nhiên xuất hiện trước cửa nhà tôi. Với bộ dạng hung dữ. 424, con trai tôi thấy trong tay hắn cầm một con dao sắc nhọn. Mọi người đừng mở cửa. Người phụ nữ phòng 425 đó đang nhổ nước bọt từ nhà này sang nhà khác. Có bệnh không đấy? Thật sự không có văn hóa. Hộ 325 cũng nói. 425, bây giờ bạn tại biết sao tối qua không ai thèm giúp rồi chứ? Các người còn làm thế nữa thì chúng tôi sẽ gọi cảnh sát. Các người đều là kẻ giết người. Người không có ghi chú trả lời. Ha ha, không phải người đàn ông của cô nói đó chỉ là cảm lạnh hơi nặng. Chính sao? Là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ thôi. Không ai là kẻ giết người. Chính các người đã giết con trai mình. Lý Mai Hồng chửi thề trong nhóm. Anh bạn ơi, anh nói vậy hơi quá đáng rồi, nên tôn trọng người chết. Hứ, một đám thánh mẫu. Vào nhóm đều phải thay đổi ghi chú. Sao anh không thay đổi? Người đó nhanh chóng thay đổi một ghi chú. Bố của phòng 526. Lý Mai Hồng tức giận. 526, tôi sẽ tiễn người đi với con trai tôi tối nay. Tôi không xuống địa ngục. Tôi cau mày. Miệng người này cũng quá độc địa. Ngày hôm sau khu chung cư lại tá hỏa. Khi có người gửi một bức ảnh đẫm máu. Cửa phòng 526 mở rộng, một người đàn ông ngã trong máu. Đã chết từ lâu. Tay tôi nhanh chóng lưu lại hình ảnh. Giây tiếp theo, hình ảnh đã bị quản trị viên nhóm thu hồi. Đừng gửi nữa, cẩn thận nhóm bị khóa. Chuyện quái gì vậy? Phòng 513, một cô gái đang suy sụp tinh thần nói. Khi tôi mở cửa vào buổi sáng, tôi thấy anh ta chết. Tôi phải làm sao đây? Tôi sẽ không bị coi là kẻ giết người chứ? Gọi cảnh sát đi, tôi đã báo rồi. Nhà anh ta không khóa cửa sao? Cửa mở toang. Việc đó không thực hiện bởi người của 425 phải không? Không ai dám tự kết luận về sự việc này. Lưu Đào vẫn còn ở đồn cảnh sát. Chẳng lẽ là Lý Mai Hồng làm? Có người thở dài. Tòa nhà này càng ngày càng không yên ổn. Tôi muốn chuyển đi. Ghen tị quá, tôi đã thất nghiệp được nửa năm rồi. Không chuyển đi đâu được, cảnh sát đến rồi. Tôi quan sát ảnh hiện trường. Bức ảnh là do nhân chứng chụp từ cửa phòng mình. Mặt nạn nhân úp xuống. Chắc là bị đánh lén từ phía sau. Hình ảnh hơi mờ. Không nhìn rõ vết thương ở đâu. Chắc không phải trên lưng. Có phải là cổ không? Phòng của nạn nhân có nhiều đồ đạc rải rác, nhưng không có bừa bộn. Hai từ xuất hiện trong đầu tôi. Phát 1. Tôi xem ảnh phóng to rất lâu, nhưng không tìm thấy hung khí. Chắc là bị hung thủ mang đi rồi. Nhưng hung thủ không phải là Lý Mai Hồng. Hai người họ như kẻ thù. Người đàn ông phòng 526 sẽ không tử tế mời cô ta vào nhà.
thậm chí đưa lưng cho cô ta. Vậy đó là ai? Có người gõ cửa. Cô Vương, tôi là cảnh sát Dương. Chắc là đến hỏi tôi gì đó. Cảnh sát Dương và một cảnh sát đứng ngoài cửa. Cô có biết ai sống ở căn 526 không? Chúng tôi chỉ gặp nhau ở cầu thang. Mọi người đều đeo khẩu trang. Tôi thậm chí không biết anh ta trông như thế nào. Nhưng khi anh ấy mới chuyển đến, vì vấn đề tiếng ồn, đã xảy ra nhiều xung đột với gia đình 425. Mấy lần còn suýt đánh nhau với Lưu Đào. Có báo cảnh sát không? Anh ta không, nhưng tôi đã lèn báo. Nhưng không thể giải quyết triệt để, nên dần mọi người đều thành Phật sống. Không thể thay đổi môi trường, thì bắt đầu thay đổi bản thân. Tối qua cô có thấy hoặc nghe thấy có gì bất thường không? Thực ra tối qua người căn 526 đã đến tìm tôi. Cảnh sát Dương nhìn tôi, ánh mắt trở nên sắc nét hơn. Vui lòng nói rõ, khoảng hơn 8 giờ, tôi nghe có tiếng gõ cửa. Xem camera giám sát phát hiện là một người đàn ông. Anh ta nói anh ta sống ở 526. Để tôi mở cửa và muốn nói chuyện với tôi. Tôi là con gái sao dám mở cửa cho anh ta. Anh ta không đeo khẩu trang, vô ý thức quá, nên tôi bảo anh ta nói ở ngoài cửa. Anh ta muốn vào, tôi sẽ không nói chuyện nữa. Thấy tôi phớt lờ, anh ấy mắng tôi vài câu, rồi đi gõ cửa phòng đối diện. Có vẻ lúc đó, phòng đối diện vẫn chưa về. Tôi có thể xem camera giám sát của cô không? Tôi gật đầu. Màn hình giám sát giống như tôi nói. Không có gì có giá trị cả. Tôi nhìn cảnh sát Dương nhíu mày. Đoán được vụ này chẳng khó khăn lắm. Cảnh sát Dương, có tiến triển gì về vụ khóa cửa không? Hiện trường có tìm thấy dấu vân tay nào không? DNA đâu? Cảnh sát Dương liếc mắt nhìn tôi. Chắc là không có. Tôi hạ giọng hỏi cảnh sát Dương. Người 526 không phải do Lý Mai Hồng giết đúng không? Sao cô lại nói thế? Tôi đã nói về suy đoán của mình. Cảnh sát đưa tay về phía tôi, đưa điện thoại cho tôi. Tôi ngoan ngoãn mở khóa điện thoại đưa cho anh ta. Rồi tôi thấy cảnh sát Dương xóa ảnh hiện trường vụ án. Đừng lưu ảnh bừa bãi. Cô gái nhỏ này, cô có gan lớn. Tò mò nhiều như vậy sao? Hôm qua cô nói muốn chuyển nhà. Tìm một nơi tốt nhất định phải nói cho tôi biết ngay. Tôi sẽ hỏi lại sau. Được rồi, vậy khi nào Lưu Đào ra? Anh cũng phải nói với tôi ngay lập tức. Chắc chắn rồi, thực ra cô có thể kiện Lưu Đào. Không, tôi làm việc ở đây một mình, không có người quen. Sao dám vương víu với những người như Lưu Đào? Đang có xung đột, tôi chết như thế nào cũng không biết. Tôi chỉ muốn chuyển đi, tránh xa gia đình họ thôi. Hơn nữa bọn họ không còn con cũng rất đáng thương. Sau khi tạm biệt, cảnh sát Dương đi hỏi nhà tiếp theo. Sau vài ngày tìm kiếm, tôi cũng tìm được một ngôi nhà ưng ý về mọi mặt. Cuối cùng tôi cũng đã đi được. Nhưng không thoát khỏi một chuyện. Tôi loạng choạng trở về nhà thuê. Thấy camera trên cửa nhà tôi bị đập vỡ rồi. Tôi mở điện thoại, muốn hỏi trong nhóm là ai đập vỡ camera. Tôi thấy 4, 5 cuộc gọi nhỡ của cảnh sát Dương. Trong nhóm còn có một video nữa. Đầu tiên Lưu Đào đá cửa nhà tôi mấy lần, sau đó dùng búa đập vào máy của tôi. Ta bảo ngươi, nếu không giả vờ như này thì đã không có nhiều chuyện như vậy đâu. Tất cả là tại cô. Cảnh sát Dương đi từ cầu thang tới. Cô Vương, sao cô không nghe máy? Đầu đau quá, không để ý. Cảnh sát Dương, đừng đến gần tôi. Hình như tôi bị sốt rồi. Cảnh sát Dương dừng lại cách đó vài mét. Cô chưa gặp Lưu Đào phải không? Anh ta được thả ra hồi chiều. Gọi cho cô không bắt máy, nên tôi nhanh chóng đến tìm. Cảnh sát Dương vẫn đi về phía tôi. Đột nhiên nhăn mày. Mời cô đi theo tôi. Tôi ngửi thấy mùi máu nồng nặc qua khẩu trang. Cửa phòng 425 bị hỏng, chưa được sửa chữa. Cảnh sát Dương đẩy cửa. Mùi máu bay vào mặt tôi. Chỉ thấy Lưu Đào nằm trên mặt đất, máu nhuộm đỏ cả sàn nhà. Tôi bịt miệng hỏi cảnh sát Dương. Vết thương chí mạng do đứt động mạch chủ ở cổ phải không? Cùng một người đã giết 526 đúng không? Người đó giống như một bóng ma, lặng lẽ đến. Sau khi cướp đi mạng sống lặng lẽ rời đi. Tôi tự hỏi hắn là ai? Tại sao lại giết người? Cô Vương, tôi cần xem video giám sát của cô. Camera của tôi đã bị Lưu Đào đập hỏng rồi. Vậy tôi cũng muốn xem một chút. Tôi mở video ra. 4:10 chiều. Lưu Đào mang theo rất nhiều rượu đi qua cửa nhà. Nhìn vào camera của tôi. 6:20, anh ta say xỉn, cầm búa, đập vỡ camera trên cửa nhà. Lưu Đào đến chết cũng không ngờ anh ta đã giúp kẻ giết người dọn sạch chướng ngại vật trên đường giết anh ta. Đêm thứ 3 bị sốt. Lý Mai Hồng đã trở lại.
Cô ta đứng trước cửa nhà tôi, lúc thì đập cửa, một lúc lại chửi thề, rồi lại khóc, đập đầu vào cửa. Gia đình này đã làm rất nhiều chuyện xấu, đến mức gia đình tàn nát. Thật sự khiến người ta thở dài. Nhưng không phải tôi đã khóa cửa nhà anh ta. Tôi cũng không phải là người bỏ mặc họ đêm đó. Hơn nữa tôi không giết Lưu Đào. Nhưng cô ta lòng đầy oán giận không có nơi nào để trút, lại nghĩ tôi dễ bắt nạt thôi. Tôi gọi 110. Lý Mai Hồng về đồn cảnh sát một đêm. Ngày hôm sau vì còn quá yếu, tôi đã đặt một đơn hàng giao đến. Anh ta nói có quá nhiều nhà trong Nhạc Dương nên không thể vào, bảo tôi xuống dưới nhà lấy. Tôi kéo thân thể sắp vỡ vụn xuống lầu. Lúc đi xuống lầu gặp Lý Mai Hồng. Cô ấy nhìn thấy tôi, đôi mắt trống rỗng, bùng lên sự thù hận, lấy ra một con dao nhỏ từ trong túi. Con ép nhân, cuối cùng tao cũng bắt được mày. Tao muốn mày phải trả giá cho chồng và con trai tao. Tôi quay người chạy lên lầu, toàn thân yếu đuối. Tôi không thể chạy được nữa. Phòng 309 cạnh cầu thang mở cửa. Tôi không kịp nghĩ gì, liền chạy vào, đóng cửa lại. Người phòng 309 đang định đi ra ngoài, hơi ngạc nhiên khi thấy tôi xông vào. Tôi dựa lưng vào cửa, không ngừng ho, khiến anh ta lùi lại vài bước, nhìn tôi với vẻ cảnh giác. Tôi là người phòng 424, thật xin lỗi. Tôi thực sự không còn cách nào, có người đuổi theo tôi không chạy được nên mới vào phòng anh. Tôi lấy ra cồn khử trùng mang theo, phun một vòng. Thật sự xin lỗi. 309 nhìn tôi, làm tôi cảm thấy anh ấy còn nguy hiểm hơn Lý Mai Hồng ngoài nhà. Một tay của anh ta vòng ra sau lưng. Tại sao cô lại vào nhà người khác? Cô muốn lây bệnh cho tôi à? Năm 16 tuổi, bạn đã vào một trường trung học không tệ. Ở trường trung học, bạn nổi loạn và quậy phá, cuối cùng bị đuổi khỏi trường. Bạn nghĩ bạn không đi học, vẫn có thể sống tốt. Về nhà, bạn nói với mẹ rằng bạn sẽ đi làm để kiếm tiền. Người mẹ cũng đành phải bất đắc dĩ đồng ý. Sau đó bạn một mình đến Thâm Quyến, vào một nhà máy điện tử, làm công việc dây chuyền lắp ráp. Từ 8 giờ sáng đến 12 giờ tối. Làm tương tự mỗi ngày. 3 năm trôi qua, bây giờ bạn không có mối quan hệ trong xã hội, không bạn bè. Bạn đã chán cuộc sống hiện tại rồi. 18 tuổi, bạn nằm trong ký túc xá nhân viên, nhìn các bạn học cũ đều thi đậu. Trường đại học, họ nâng ly chúc mừng, gặp nhau vui vẻ. Trong khoảnh khắc này, có một tia hối hận trong bạn vào lựa chọn ban đầu. 20 tuổi, đi lang thang bên ngoài, bạn có chút bối rối về tương lai, không biết con đường phía trước phải đi như thế nào. Bạn đã xem qua toàn bộ danh bạ, nhưng không có ai để nói. Ngay cả những người bạn từng rất thân. Cuộc trò chuyện của bạn cũng đã dừng từ 1 năm trước. 24 tuổi, bạn nhìn người bên cạnh. Tất cả đều ăn mặc đẹp, làm việc trong tòa nhà văn phòng. Khoảnh khắc này, bạn cảm thấy khoảng cách giữa bạn và họ ngày càng lớn. Bạn muốn ra khỏi nhà máy, tìm kiếm một công việc tốt hơn. Đêm đó bạn gọi cho mẹ, nói với cô ấy những gì bạn nghĩ. Bạn nghĩ mẹ sẽ trách bạn. Bất ngờ, mẹ rất ủng hộ bạn. Cô ấy bảo bạn làm bất cứ điều gì bạn muốn. Nếu như ở bên ngoài không được thì quay về. Có ba mẹ ăn một miếng, sẽ không bao giờ để bạn đói. Lúc này bạn đã rơi nước mắt rồi. Cha mẹ đã đến tuổi đáng lẽ phải hiển phục, mà bạn vẫn làm tan nát trái tim họ. Ở tuổi 25, bạn đã đăng rất nhiều hồ sơ lên mạng, nhưng hầu hết đều chìm xuống biển. Không có tin tức gì. Sau này không có cách nào, bạn phải đến với thị trường nhân tài với lý lịch của bạn, mong cơ hội tìm việc làm. Xin lỗi, chúng tôi chỉ tuyển cử nhân. Bạn không đáp ứng tiêu chuẩn tuyển dụng của chúng tôi. Cậu đã làm gì với vài năm kinh nghiệm làm việc trên Internet? Hỏi đến đây, bạn không nói nên lời. Với một nụ cười ngượng ngùng và lịch sự, rời khỏi nơi xa lạ này. Để tồn tại trong thành phố lạnh lẽo này, bạn phải tìm một công việc bán thời gian trước, duy trì sinh kế cơ bản nhất. Bạn giao hàng trong ngày, lái xe vào ban đêm. Ban ngày ăn bánh bao, ban đêm ăn mì gói. 27 tuổi nhìn đồng nghiệp bên cạnh. Họ có sự nghiệp, tất cả đều lập gia đình.
đều có gia đình hạnh phúc ổn định. Bây giờ nhìn lại bản thân mình nhưng không có gì thành toàn. Trong lòng lại thêm chút u sầu. 28 tuổi về quê. Cha mẹ bắt đầu thúc giục bạn xem mắt. Bạn nói còn sớm. Bạn luôn cảm thấy tương lai nhất định có người chờ đợi bạn. Cuối cùng, dưới sự ép buộc của cha mẹ, bạn đã gặp cô gái một cách tượng trưng. Trải qua hình thức. Ở tuổi 29, cuối cùng bạn đã gặp được một người con gái yêu thích bạn, bạn cũng thích cô ấy. Bạn thấy may mắn. Cô ấy không quan tâm bạn không có xe hay nhà. Cô ấy tin rằng nếu bạn cố gắng, sau này những thứ này đều sẽ có. Các bạn đang cân nhắc về quê để phát triển, gộp hết tiền tiết kiệm lại. Sau đó, bạn đã lập một quầy thịt nướng ở quê hương. Mặc dù không khang trang, nhưng thu nhập cũng không tệ. 30 tuổi, bạn sắp kết hôn rồi. Nhưng tiền tiết kiệm của mình không đủ để mua nhà ở quê. Cuối cùng dựa vào sự giúp đỡ của cha mẹ cả hai bên, giúp thanh toán trước. 32 tuổi, cô ấy có thai. Điều đó có nghĩa là bạn có nhiều trách nhiệm hơn trên vai. Sau khi đứa trẻ chào đời, cô ấy ở nhà một mình đứa em bé. Và một mình bạn phải nuôi cả gia đình. 36 tuổi, đứa bé đi học. Cha mẹ cũng già rồi. Bạn đã trở thành trụ cột của cả gia đình. Bắt đầu cuộc sống bận rộn từ trên xuống dưới. Không có thời gian giải trí. 45 tuổi, đứa trẻ tốt nghiệp. Chuẩn bị ra ngoài tìm việc. Và bạn muốn đứa trẻ tiếp quản gian hàng của mình. Nhưng thằng bé nói nó có ước mơ của riêng mình. Nó không muốn lãng phí tuổi trẻ vào gian hàng này. Phải, nếu không bị ép buộc bởi cuộc sống, ai sẽ đem những năm tháng tươi đẹp của mình dành cho gian hàng nhỏ này chứ? 50 tuổi, con trai sắp kết hôn. Bạn đã dành dụm tiền tiết kiệm nửa đời. Trả tiền trước, cho họ tổ chức đám cưới. Bạn nghĩ nhiệm vụ trong cuộc đời này đã hoàn thành chưa? Đã xong một nửa. Tiếp theo lại cố gắng. Sau khi tiết kiệm đủ tiền cho tuổi già thì nghỉ hưu. 60 tuổi, đến tuổi nghỉ hưu. Bạn đã thương lượng với vợ rồi, chuyển nhượng gian hàng đã kinh doanh hàng chục năm nay. Ở nhà chăm sóc cháu trai. Người vợ nói đồng ý. Bận rộn cả đời nên nghỉ ngơi thật tốt. 65 tuổi, bạn nắm tay vợ. Đến nơi từng là nơi các bạn dựng quầy hàng. Nhìn những thanh niên đẩy xe ở chợ đêm. Bạn chợt nhớ ra, cách đây 30 năm, khi các bạn còn trẻ. Âm thầm cảm thán thời gian đã trôi qua. 70 tuổi, người vợ bị bệnh. Bạn nhìn vợ trên giường. Hai người nhìn nhau cười, không bị thương nhiều. Bạn đã chăm sóc cô ấy một năm. Cuối cùng cô ấy đã đi. 75 tuổi, đến lượt mình. Bạn nằm trên giường bệnh nơi vợ bạn từng nằm. Nhìn con trai, con dâu và cháu trai bên giường. Bạn nghĩ về cuộc sống này của bạn. Không nổi bật cũng được, tầm thường cũng được. Đối với bạn, bạn xứng đáng với lòng tốt của cha mẹ bạn. Đúng vậy, bạn không chịu trách nhiệm làm cha. Ý nghĩa của cuộc sống là gì? Đây là điều mà mỗi chúng ta ít nhiều đều có. Nhưng câu hỏi đã suy nghĩ. Từ lúc sinh ra, chúng ta dường như đang chạy như điên. Bạn tốt nghiệp trung học năm 18 tuổi. Bạn muốn đi học ở Bắc Kinh, đi xem thành phố lớn. Cha mẹ luôn nghĩ bạn còn nhỏ, chưa từng thấy xã hội. Nói Bắc Kinh không phải người bình thường có thể ở lại. Họ khuyên bạn nên ở lại quê nhà. Bạn luôn kiêu ngạo, làm sao có thể dễ dàng thỏa hiệp. Kết thúc kỳ thi, bạn đã đến Bắc Kinh với sự mong đợi. Bắt đầu sự nghiệp đại học của bạn. Bạn có rất nhiều hy vọng cho thành phố này. Sau khi tốt nghiệp nhất định phải ở lại đây phát triển. Sau đó xông ra một thế giới thuộc về mình. 23 tuổi, bạn tốt nghiệp đại học rồi. Bạn có một khởi đầu mới đây nhiệt huyết để tìm việc làm. Bạn luôn cảm thấy có thể tìm được việc làm ở Bắc Kinh với mức lương hàng tháng hàng chục ngàn là chuyện đơn giản. Vì vậy, bạn đã gửi rất nhiều hồ sơ, hầu hết đều chìm xuống biển. Không có tin tức gì, bạn bắt đầu nghi ngờ khả năng của mình. Vì vậy, bạn đã giảm yêu cầu lương. Cuối cùng được một công ty khởi nghiệp chấp nhận. Lương hàng tháng 5,0, công ty tăng ca đã trở thành tiêu chuẩn. Nhưng bạn cũng rất khó khăn, hầu như ngày nào cũng tăng ca đến 2 giờ sáng. Bạn nghĩ thôi vậy. Chỉ cần cố gắng, vẫn còn nhiều cơ hội. 25 tuổi, bạn đã làm việc được 2 năm rồi. Mấy năm nay nỗ lực ông chủ đều nhìn thấy trong mắt. Anh ấy nói với bạn. Tiểu Dương, cố làm cho tốt vị trí giám đốc dự án đang chờ bạn.
Bạn đã mong chờ rất lâu rồi, lần này cuối cùng cũng có cơ hội được thăng chức. Sau đó công ty tuyển dụng một nhóm sinh viên mới tốt nghiệp. Khả năng rất tốt. Trong một thoáng ngẫu nhiên, bạn nghe nói lương của họ không khác gì của bạn. Lần trước tôi nghe ông chủ nói, vị trí quản lý dự án là dành cho bạn. Sau này được thăng chức đừng quên tôi nhé. Trong môi trường ngày càng cạnh tranh này, bạn cảm thấy một cảm giác khủng hoảng không thể giải thích được. Đêm đó, bạn lên mái nhà, ngắm nhìn ánh đèn. Trong khoảnh khắc này, bạn hùng hồn nói không ngừng cố gắng. Tôi muốn làm việc chăm chỉ, tôi muốn nổi bật. Giá nhà chẳng có là gì, tương lai tươi sáng chắc chắn sẽ đến với tôi. 27 tuổi, bạn đã làm việc được nhiều năm rồi, vẫn chưa có nhà, không có tiền tiết kiệm vì bạn thường xuyên thức khuya, sức khỏe càng ngày càng tệ, tăng ca ngày càng ít. Tốc độ thăng tiến cũng càng ngày càng chậm. Ban đêm bạn mệt mỏi nằm trên giường lướt trong vòng bạn bè. Nhìn thấy những bạn học khi xưa còn chưa giỏi bằng bạn. Đã kết hôn, ở quê cũng mua nhà mua xe. Tự mình vào đời lâu như vậy, vẫn thuê nhà sống trong phòng dưới 10 mét vuông. Tiền lương nửa năm còn chưa bằng một nửa giá nhà đất. Nhìn ánh đèn nhân trong đêm. Khoảnh khắc ấy bạn cảm thấy sao lại chói mắt như vậy. Ở tuổi 28, sự nghiệp của bạn vẫn chưa được cải thiện. Sau nhiều năm lang thang, bạn quyết định trở về quê hương để phát triển. Vì vậy, bạn đã rời khỏi thành phố này, nơi bạn đã chinh chiến trong nhiều năm. Về quê, phụ huynh cũng bắt đầu giúp bạn sắp xếp mười mấy cuộc xem mắt. Bạn phát hiện ra bạn sẽ không bao giờ gặp lại người khiến trái tim bạn rung động như còn ở trường đại học. Bố mẹ hỏi bạn thế nào, bạn chỉ có thể nói bình thường thôi, không có gì. Người thân đều khuyên bạn, đâu có cuộc hôn nhân nào là hoàn hảo. 29 tuổi, bạn sắp kết hôn rồi. Mặc dù hai người mới quen nhau được 3 tháng, ngày cưới. Cha hỏi bạn có thích cô ấy không? Bạn do dự một chút, thích hay không không quan trọng. Phù hợp là được. Vì vậy, bạn đứng trên sân khấu lễ cưới bồn chồn lo lắng. Nhìn những người không rõ biểu cảm, đang chờ phản an. Tiểu Vương, nhìn này, hai người đã kết hôn rồi. Bên cạnh tôi thì ngay cả một cô em gái để nói chuyện cũng không có. Có gì khó vậy? Tôi sẽ giới thiệu cho bạn một ứng dụng xã hội này. Tiếng vọng nhỏ, các cô gái ở đây trò chuyện rất nhiệt tình. Không qua la, đảm bảo bạn đều có thể nói chuyện với mọi cô gái. Nhanh chóng tìm trên ứng dụng để cài đặt và sử dụng nha. Chớp mắt, bạn đã ngoài 30 tuổi. Tâm lý bắt đầu dần thay đổi, áp lực ngày càng lớn. Bạn bắt đầu lo lắng cho sức khỏe của cha mẹ, lo lắng không kiếm được tiền, sợ mắc nợ con cái, sợ mình thật sự đến một ngày nào đó không chịu nổi nữa. Bạn sẽ không còn tìm thấy ai để nói chuyện cùng. 38 tuổi, đứa trẻ cũng đã lớn. Lên tiểu học. Hôm nay bạn đang đi làm ở cơ quan. Đột nhiên nhận được điện thoại của cô giáo. Bên kia điện thoại nói con bạn gặp rắc rối ở trường, muốn bạn đi qua. Vì vậy, bạn đã đến văn phòng lãnh đạo. Sau đó, xin nghỉ phép với người lãnh đạo trẻ hơn mình 6 tuổi. Đến trường, chủ nhiệm lớp là một giáo viên trẻ ngoài 20 tuổi. Bạn liên tục xin lỗi giáo viên, như một đứa trẻ mắc sai lầm. 47 tuổi, con trai thi đậu đại học. Bạn hỏi con muốn đi học trường nào? Con trai nói muốn đi học ở Bắc Kinh. Ngắm nhìn thành phố lớn, bạn nghe xong sửng sốt một lúc, uống hết rượu trong một hơi. Cuộc đời con người là vì cái gì? So sánh kết quả học tập, kết hôn còn hơn là làm việc. Thế chất nặng nề, áp lực cuộc sống, buộc chúng ta căn bản không có bất kỳ cơ hội thở dốc nào. 100 năm ngắn ngủi, chỉ là một khoảnh khắc. Hãy nghĩ cho kỹ, cả đời chúng ta đã nhận được gì? Đôi khi nghĩ, là một người đàn ông thật sự không dễ dàng. Hôm đó tan làm, tôi ăn ở một nhà hàng gần công ty vận chuyển. Vô tình phát hiện mấy công nhân nhập cư ngồi đối diện. Rồi tôi tiến lên bắt chuyện. Xin chào, gần đây chúng tôi cần chuyển nhà. Bạn có thời gian không? Ở tầng mấy? Nghe nói là tòa nhà tầng 6. Mấy công nhân nhập cư này liền lắc đầu nói, không làm. Tôi còn việc khác vào ban đêm. Không có thời gian đâu. Một công nhân khác nói, tôi có thời gian, nhưng ít nhất phải tốn 2.000 tệ. Họ hoặc là không có thời gian hoặc là tính giá quá cao. Tôi cũng không nói gì nhiều. Khi chuẩn bị rời đi, đột nhiên một công nhân nhập cư gọi tôi lại. Anh bạn, tôi có thời gian. Tôi vẻ mặt hơi ngạc nhiên. Nhìn anh ta. 800 có được không?
Nếu không, 600 cũng được. Tôi trả lời với sự nghi ngờ và khó hiểu. Có thể không, vì chung cư không có thang máy. Lại có nhiều thứ, tất cả đều là đồ cồng kềnh. Trả 600 một người có được không? Chúng ta còn nhiều thứ cần bàn. Vì không có thang máy, chú nên tìm một người làm cùng. Không thì thêm 300. Tôi có thể làm một mình. Anh cứ yên tâm, vậy thì được. Ngày hôm sau, người chuyển nhà đến nhà tôi như đã hứa. Sao chỉ có một mình vậy? Cô gái, tôi có thể tự làm một mình được. Chú xem nhà chúng tôi có rất nhiều đồ, lại còn đi cầu thang. Đúng vậy, chú đi tìm thêm người khác đi. Nếu có đồ gì bị đổ bể thì là chuyện nhỏ, nhưng có chuyện xảy ra với chú, chúng tôi không chịu trách nhiệm được. Chàng trai, xin hãy giúp tôi. Mẹ già nhà tôi quanh nằm ở nhà uống thuốc. Hai đứa trẻ sắp đi học rồi. Con phải đóng học phí. Nếu tôi làm không tốt, tôi sẽ không lấy một xu nào cả. Lúc đó chúng tôi thực sự không biết phải từ chối như thế nào, đành phải đồng ý. Người vận chuyển cắn chặt răng, một thân vác những thiết bị điện mà 3 người mới có thể chuyển. Ông chậm rãi di chuyển, cố gắng hết sức đi từng bước. Chú à, từ từ thôi. Không sao. Ông ấy cứ nói không sao. Nhưng tôi có thể thấy ông ấy đã dùng hết sức lực rồi. Ông ấy dùng sức vác tủ lạnh lên người, nhanh chóng mang ra ngoài từng bước một. Ông ấy không nâng, từ từ đặt đồ lên người mình. Từng bước run rẩy di chuyển xuống dưới. Cái tủ lạnh gần như bao phủ toàn bộ cơ thể ông ấy. Tôi thấy ông ấy khoảng 50 tuổi. Mỗi khi bước xuống một bậc thang, chân ông ấy sẽ run rẩy dữ dội. Tôi không biết trên vai người khuân vác này rốt cuộc đã gánh vác bao nhiêu gánh nặng quá sức. Sau khi chuyển hết hàng xuống, tôi lấy ra phí vận chuyển, gấp đôi giá đề nghị trước đó, và dùng 2 tay đưa cho ông ấy. Không, sao lại đưa nhiều hơn thế? Không được. Tôi không thể lấy thêm. Tôi nói 600 là 600. Chú cứ cầm đi, đóng học phí cho các em. Ông ấy nhất quyết chỉ nhận 600. Sau nhiều lần đưa đẩy, ông ấy mới chịu nhận. Nhìn bóng lưng gầy gò của ông ấy, trong lòng tôi cảm thấy một nỗi buồn khó tả. Ông ấy là một người cha, cũng là một người con, và là một người chồng. Khoảnh khắc ấy tôi thấy, là một người đàn ông hóa ra là một việc khó khăn như vậy. Đâu có năm tháng nào nhẹ nhàng, chỉ là có người gánh nặng cho bạn. Năm nay bạn 28 tuổi, nhớ lại mình tốt nghiệp đã nhiều năm rồi. 3 ngày đi làm, buổi tối tan làm sẽ nằm trong căn nhà thuê khoảng 10 mét vuông. Không có giao du với xã hội, cũng không có nhiều bạn bè. Mấy năm nay bạn hình như đã quen với cuộc sống này rồi. Hôm đó bạn mở mạng xã hội đã lâu không dùng. Bên trong vẫn còn những bức ảnh chụp cùng nhau vào đêm trước khi tốt nghiệp. Nhiều lúc đi học, bạn cùng phòng luôn đều đặn. Đi ăn tối ngoài lề đường, bạn luôn gọi một phần mì xào rau. Mỗi lần đều cố ý hoặc vô thức nói 1-2 câu về mục đích ăn mì. Dương Húc đừng chỉ ăn mì. Ăn thử cái này đi, vị ngon lắm. Được thôi. Bạn cũng ăn một chút cho có lệ. Ăn xong bạn bảo nó béo lắm. Không ăn nữa. Dần dần, khoảng cách giữa bạn bè dần xa dần. Dương Húc này thật không hợp với đám bọn mình. Trở lại ký túc xá, bạn lặng lẽ gửi tiền cơm chiên trong nhóm. Nhưng bạn cùng phòng không có ý định lấy phần của bạn. Họ biết điều kiện gia đình ở khu Dương Húc không tốt. Mỗi bữa ăn trưa chỉ có bánh bao và dưa chua. Vậy nên mọi người cũng không mấy để ý đến những chuyện nhỏ nhặt này. Cho đến khi họ vô tình nghe thấy Dương Húc và mẹ gọi điện. Dương Húc à, bố con đang ở bệnh viện. Gia đình không có nguồn thu nhập chính. Chi phí sinh hoạt có gì gọi cho mẹ sau nhé. Mẹ ơi, không cần lo chi phí sinh hoạt cho con. Hãy chăm sóc bố. Con có thể sắp xếp làm vài công việc bán thời gian. Đột nhiên họ dường như hiểu được lý do tại sao Dương Húc không hòa hợp với họ. Sau đó, mỗi lần gọi đồ ăn thêm một phần cho Dương Húc. Cái này cho cậu ăn đi. Hôm nay cửa hàng này có khuyến mãi mua 1 tặng 1. Dương Húc, tôi tìm thấy một thẻ cơm dưới bàn. Của cậu phải không? Là của tôi sao? Bạn hỏi lại có phải là của họ không? Chắc là của bạn.
Mấy người khác tôi đều hỏi qua rồi, cứ cầm đi. Thật ra trong lòng Dương Húc đều biết, làm gì có bữa trưa mua một tặng một, làm gì có ai bị mất thẻ cơm. Đây là đang cố gắng hết sức để giúp tôi. Sau khi tốt nghiệp, bạn ngày càng ít liên lạc. Thỉnh thoảng bạn cũng sẽ nghĩ đến họ và tuổi trẻ ở trường đại học. Khi nằm trong nhà thuê, trong đêm khuya tĩnh mịch, ngoại trừ tiếng đồng hồ báo thức và tiếng cành lá đung đưa, xung quanh đều im lặng. Đột nhiên có tin nhắn từ điện thoại, kéo bạn trở lại khỏi ký ức. Đó là tin nhắn nhóm đã lâu không xuất hiện. Các anh em đang làm gì vậy? Ngày mai cuối tuần cùng nhau đi chơi nhé. Được rồi, Dương Húc có còn ở gần trường không? Các cậu có đến không? Không gặp không về. Lúc này tâm trạng của bạn không thể diễn tả bằng lời. Như thể một viên sỏi rơi xuống, khuấy động mặt hồ yên tĩnh. Ngày hôm sau đến nơi đã hẹn, các bạn vẫn đùa cợt nói rằng tôi là bố của bạn, nếu ngươi là con trai ta. Phải, thời gian trôi thật nhanh, nhưng lúc này dường như các bạn chưa bao giờ già đi. Ăn cơm trước đi, khi ta no thì là ta chứ không phải ngươi. Cùng nhau ăn uống nói cười, kể về những ngày hạnh phúc khi xưa và xoay quanh cuộc sống bất đắc dĩ hôm nay. Uống xong ly này, cuộc sống vẫn phải tiếp tục. Chúng ta đều cùng cố gắng. Nào, chúc mừng tương lai của chúng ta. Đúng lúc này, điện thoại của bạn đổ chuông. Là sếp của bạn gọi. Dường như trong lòng bạn cảm thấy hơi bất an. Dương Húc, sao vẫn chưa được bàn giao kế hoạch của cậu? Sếp à, tôi đang ở bên ngoài. Tôi không quan tâm lý do là gì. Nếu không đến công ty trong vòng 10 phút nữa, cậu tự động nghỉ việc đi. Lúc này bầu không khí trở nên yên tĩnh. Mọi người đều không nói gì, nhìn vẻ mặt chán nản của bạn. Bọn họ giả vờ vui vẻ. Ôi dào, không sao, cậu đi làm việc của mình trước đi, đừng lo cho bọn tôi. Còn đứng đó làm gì? Đi, bạn đến quầy thu ngân. Phát hiện hóa đơn đã được thanh toán rồi. Khi bạn chuẩn bị chạy xe đạp về công ty, bọn họ ở cách đó không xa vẫy tay với bạn. Lúc này, có một loại đau lòng không thể giải thích được. Không biết lần sau chúng ta sẽ gặp nhau là khi nào nữa. Phải, sau nhiều năm, thời gian chúng ta dành cho nhau ngày càng ít đi. Còn người có thời gian lại phải dành cho công việc và cuộc sống mưu sinh. Có người bận rộn yêu đương, có người bận rộn chăm sóc gia đình và con cái. Đối với bạn bè, có thể có cơ hội gặp lại và nói chuyện lại càng quý giá hơn. Núi xanh không đổi, nước xanh chảy dài. Chúc bạn và tôi tương lai tươi sáng. Mong anh em còn nhớ đến nhau. Mong anh chạy trốn nửa đời, trở về vẫn là thiếu niên.